10 loài động vật mạnh nhất. Loài đứng đầu suýt thống trị trái đất. Bạn có biết loài sinh vật có thể kéo được 30 con voi trong một hơi thở không? Loài vật có thể đấm vỡ kính cường lực Trung Quốc. Bạn đã từng thấy chưa? Trong tự nhiên thực sự tồn tại hau xanh với sức mạnh có thể nâng 35 chiếc xe hơi. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá 10 loài động vật mạnh nhất thế giới. Top 10. Đại bàng. Loài đại bàng lớn nhất thế giới, cũng là một trong những loài chim săn mồi lớn nhất ở châu Mỹ. Chiều dài của chúng có thể đạt tới 1 mét, sải cánh của chúng có thể mở rộng tới 2,5 mét. Ngay cả khi một người trưởng thành nằm xuống, cũng khó có thể so sánh với sải cánh của nó. Nhìn từ xa, giống như một con quái vật mang mặt nạ, với đầu đại bàng ẩn mình trên cây. Điểm tự hào nhất của đại bàng là đôi móng vuốt sắc nhọn như dao găm của chúng. Chiều dài của móng vuốt đạt khoảng 12 cm, khi mở rộng ra, thậm chí còn lớn hơn so với bàn tay của một người đàn ông trưởng thành. Và chúng còn sở hữu sức mạnh kẹp chặt mạnh mẽ nhất trong số các loài chim. Lực kẹp của chúng có thể đạt tới hơn 358 kg, thậm chí gấp 3 lần sức mạnh của con người. Điều này có nghĩa là chúng có thể, chỉ cần một móng vuốt cũng có thể dễ dàng nghiền nát xương của một con khỉ và mang theo con mồi nặng hơn 3/4 trọng lượng cơ thể chúng. Có ghi chép cho thấy chúng thậm chí có thể tự săn một con nai lớn. Ngoài ra, loài đại bàng còn được mệnh danh là báo đống trên không, với tốc độ bay lên đến 80 km/h, và khi bay, nó có thể di chuyển nhanh chóng để tiếp cận con mồi chỉ trong tích tắc. Chắc hẳn những con mồi của nó chẳng biết mình chất thế nào. Top 9. Gấu nâu. Gấu nâu được xem là loài săn mồi lớn nhất trên mặt đất. Khi trưởng thành có thể dài tới 2,8 mét, chiều cao khi đứng có thể vượt quá 3 mét, đã cao hơn cả một số tòa nhà dân cư. Con người đứng trước chúng chỉ như đứa trẻ. Trọng lượng của chúng vượt quá 500 kg. Chúng thực sự là bá chủ mặt đất. Thân hình khổng lồ này đã ban cho gấu nâu sức mạnh kinh khủng. Các chuyên gia tính toán rằng một cú đấm toàn lực của gấu nâu đực có thể lên tới 1000 kg, gấp 4 lần sức mạnh của võ sĩ quyền Anh Mike Tyson. Sức mạnh đó có thể dễ dàng nghiền nát đầu của một con nai, ngay cả kính cường lực cũng khó mà chịu nổi. Trên mặt đất, nó thực sự là kẻ bất khả chiến bại. Ngay cả bầy sói khi gặp chúng cũng chỉ biết lủi thủi bỏ chạy. Ngoài thân hình khổng lồ ra, gấu nâu còn sở hữu 2 vũ khí chớt người, móng vuốt sắc nhọn và răng nanh. Móng vuốt trước có thể dài tới 15 cm, sức sát thương vô cùng lớn. Bất kỳ sinh vật nào bị đánh trúng đều khó có thể sống sót. Điều đáng kinh ngạc hơn nữa là lực cắn của gấu nâu có thể vượt quá 800 kg, gấp đôi sức cắn của hổ Siberia, gấp 10 lần của chó Pitbull. Ngay cả mai rùa cứng cáp cũng bị cắn vỡ dễ dàng. Top 8. Khỉ đột. Khỉ đột là loài linh trưởng lớn nhất trên trái đất và cũng là một trong những loài động vật sống trên cạn mạnh nhất. Khi trưởng thành, trọng lượng của chúng có thể vượt quá 120 kg. Chiều cao có thể đạt tới 1,75 m. Khi đứng thẳng, chúng cao gần bằng một người đàn ông trưởng thành thông thường. Điều đáng chú ý hơn cả là sải tay của chúng có thể lên tới 2,75 m. So với con người thông thường, sải tay chỉ khoảng 75 cm mà thôi. So với loài khỉ đột thì quả thật con người chỉ là nhỏ bé. Không chỉ vậy, chúng còn có sức mạnh cơ bắp vô cùng đáng nể, có thể dễ dàng đạt tới 1225 kg và dễ dàng xoay chuyển, vật thể nặng hơn 500 kg. Trong khi đó con người với karate, sức mạnh của một võ sư karate đai đen chỉ đạt 147 kg. Thế mà lại chênh lệch tới 9 lần. Sức mạnh của chúng đủ để đấm vỡ kính chống đạn hoặc lật xe hơi. Những cá thể mạnh hơn thậm chí có thể tạo ra sức mạnh vượt quá 2 tấn. Sức mạnh của loài khỉ đột lưng bạc khủng khiếp đến mức chúng có thể đấm vỡ hộp sọ của báo đống, khiến nó chớt ngay lập tức. Thậm chí GS chớt một con bò bằng tay không cũng chẳng phải việc khó khăn. Ngay cả loài hổ cũng khó có thể đấu lại chúng. Nếu một người bình thường bị chúng đánh trúng, nhẹ thì vào ICU, nặng thì chớt ngay tại chỗ. Top 7. Hà mã. Là một trong 3 loài thú lớn nhất châu Phi, hà mã khi trưởng thành có chiều dài tới 3,6 m và nặng hơn 3 tấn. Trên thảo nguyên châu Phi, kích thước chính là câu trả lời duy nhất cho sức mạnh. Hà mã giống như một chiếc xe tăng di động khổng lồ. Bất kỳ loài động vật nào đứng trước nó đều chỉ có thể bị nghiền nát. Theo tính toán của các nhà khoa học, một cú đấm toàn lực của hà mã có thể đạt tới 1000 kg, gấp 4 lần sức mạnh của hổ và gấp 8 lần Tyson. Chỉ có voi mới có thể so bì với nó. Ngoài ra, hà mã còn sở hữu trong mình sức mạnh. Chiếc miệng lớn nhất với lực cắn lên tới 800 kg, vượt gấp đôi sức mạnh của hổ. Ngoài ra, trong miệng của nó còn ẩn chứa những chiếc răng dài 40 cm, chỉ một cú cắn là đủ xuyên thủng lớp da cứng của cá sấu. Nhiều người có thể không biết rằng hà mã là loài động vật gây chớt người nhiều nhất thế giới. Số người bị thương do hà mã còn nhiều hơn cả sư tử và hổ cộng lại. Mỗi năm có khoảng 500 người trở thành nạn nhân của hà mã. Những nạn nhân này chủ yếu là các ngư dân địa phương. Từng có một vụ tấn công bởi hà mã trên vùng nước Niger ở châu Phi. Một chiếc thuyền nhỏ chở 18 người đã vô tình đi vào lãnh thổ của hà mã. Kết quả là chiếc thuyền bị lật bởi hà mã, khiến 13 người thiệt mạng. Cảnh tượng lúc đó vô cùng thảm khốc. Top 6. Hổ Siberia.
Đây là loài động vật thuộc họ mèo ăn thịt lớn nhất còn tồn tại trên trái đất. Con đực có thể dài tới 2,8 mét, đuôi dài khoảng 1 mét, to như ống nước. Chiếc đuôi này tập trung 1/10 toàn bộ xương của chúng. Trọng lượng tối đa có thể lên đến hơn 350 kg, vượt xa trọng lượng của 4 hoặc 5 người đàn ông cộng lại. Lực vả của hổ cũng cực kỳ đáng kinh ngạc, gấp từ 7 đến 8 lần so với con người bình thường. Cụ thể, lực vả của hổ Siberia có thể lên đến khoảng 1 tấn, trong khi đó, lực vả của con người bình thường chỉ đạt khoảng 125 kg. Các chuyên gia cho biết bề rộng của bàn chân hổ Siberia trưởng thành khoảng 12 cm, lớn hơn lực vả của sư tử khoảng 10%, chỉ một cú vả là có thể làm gãy xương sống của chó sói. Với sức mạnh như vậy, ngay cả kính cường lực cứng nhất của Trung Quốc cũng trở nên vô dụng trước sức mạnh của hổ. Nhưng sức mạnh của hổ không chỉ dừng lại ở đó, đừng quên những chiếc móng vuốt dài 5 cm, có thể dễ dàng xé rách cơ bắp chỉ với một vết cào. Sức mạnh sát thương vô cùng khủng khiếp, đối với những sinh vật như con người, việc chịu đựng một cú vả của hổ gần như là điều không thể. Top 5, voi châu Phi. Đây là loài động vật trên cạn mạnh nhất trái đất và cũng là một trong những loài động vật trên cạn lớn nhất thế giới. Chiều dài cơ thể của chúng có thể lên tới 8 mét, từ bàn chân đến vai, cao khoảng 4 mét, chiếm một nửa chiều dài cơ thể. Chỉ tính riêng trọng lượng của chiếc voi cũng ước tính nặng khoảng 125 kg. Con voi lớn nhất thế giới có thể nặng tới 27 tấn, tương đương với trọng lượng của 18 chiếc ô tô con. Gộp lại, những sinh vật này không chỉ có thân hình khổng lồ, mà còn sở hữu sức mạnh đáng kinh ngạc. Sức mạnh của chúng gấp 10 lần hổ Đông Bắc. Khi đàn sư tử thấy chúng, cũng chỉ biết ngoan ngoãn nhường đường. Trong các cuộc thi kéo co, ngay cả khi con người huy động hơn 100 người, cũng không thể thắng nổi chúng. Sức mạnh của voi châu Phi lớn nhất chỉ gần bằng 100 mã lực. Sức mạnh của bất kỳ sinh vật trên cạn nào, trước mặt chúng chỉ như hạt cát nhỏ bé. Một con voi đực châu Phi trưởng thành, thậm chí có thể dễ dàng dùng vòi nâng lên 1 tấn gỗ, cuộn cá sấu sông Nin bằng vòi cũng là chuyện nhỏ, dùng sức quăng đi có thể ném xa hàng chục mét. Không hề quá lời khi nói rằng, khi một con voi đực châu Phi nổi điên, thì ngay cả một chiếc xe tải nặng cũng có thể bị nó húc ngã. Ngoài ra nếu bị chân voi giẫm phải, không bị ép thành thịt băm đã là may mắn rồi. Top 4, rắn. Cho đến nay, con rắn lớn nhất thế giới không ai khác ngoài nó. Chiều dài của nó có thể lên tới hơn 10 mét, tương đương với chiều cao của tòa nhà 3 tầng. Khi trưởng thành, thân hình của nó cực kỳ to lớn, là loài rắn to lớn nhất thế giới. Nó có thể đạt tới độ to ngang với vòng eo của một người đàn ông trưởng thành, trọng lượng có thể lên tới hơn 200 kg, nặng tương đương với 2-3 người trưởng thành. Bạn nghĩ to là đủ rồi sao? Hãy biết rằng cơ bắp của nó không chỉ to lớn vô ích đâu, cơ thể của nó chứa một lượng cơ bắp khổng lồ. Toàn bộ cơ thể nó có hơn 10.000 bó cơ, trong khi con người chỉ có khoảng 600 bó cơ ít ỏi. Sự chênh lệch này không hề nhỏ chút nào. Dĩ nhiên, một trong những vũ khí đáng gờm nhất của nó là khả năng siết chớt con mồi cực kỳ khủng khiếp. Trong thời gian ngắn, nó có thể khiến nội tạng của con mồi vỡ nát. Trong những trường hợp nghiêm trọng, thậm chí có thể giết chết con mồi ngay lập tức. Ngay cả loài hổ được tôn vinh là vua rừng xanh và cá sấu bá chủ dưới nước cũng phải lu mờ trước nó. Không thể sánh được. Với chiều dài hơn 8 mét và trọng lượng vượt quá 100 kg, sức mạnh của nó dễ dàng đạt tới hơn 4 tấn. Để so sánh, điều này tương đương với việc đặt một chiếc xe tải lên ngực một người đàn ông khỏe mạnh. Chiếc xe tải nặng 4 tấn, dù không đè nát bạn, cũng đủ khiến bạn không thể thở nổi. Top 3, cá voi xanh. Sinh vật lớn nhất trên trái đất, chiều dài cơ thể khi trưởng thành có thể vượt hơn 30 mét, trọng lượng thậm chí còn đáng kinh ngạc hơn, lên tới 180 tấn, tương đương với tổng trọng lượng của 40 con voi châu Phi, hoặc bằng trọng lượng của 3.000 người trưởng thành gộp lại. Điều càng khó tin hơn nữa là, chỉ riêng lưỡi của cá voi xanh đã nặng tới 2.000 kg, nếu duỗi thẳng lưỡi, có thể đứng vừa 3.000 vận động viên. Tất nhiên, với thân hình khổng lồ như vậy, thì sức mạnh cũng không thể thiếu. Các nhà sinh vật học đã tính toán và phát hiện rằng, sức mạnh của cá voi xanh có thể đạt tới 1.500 mã lực, tương đương với sức mạnh của một chiếc xe tải lớn, thậm chí có thể sánh ngang với một đầu máy xe lửa. Một cú va chạm toàn lực có thể lật tung một chiếc tàu lớn, và sức mạnh này không giảm đi dù số lần có tăng lên. Một khi loài động vật nào bị trúng sức mạnh này, thì chắc chắn chỉ có chết hoặc tàn tật. Dù may mắn thoát được cuộc tấn công, thì cũng không thể trốn thoát khỏi cú va chạm khổng lồ do áp lực nước gây ra. Nghe nói từng có một chiếc tàu săn cá voi dài hơn 20 mét đã bắt được một con cá voi xanh, dù tàu săn cá voi đã dốc toàn lực tiến về phía trước, nhưng dưới lực kéo ngược vô cùng mạnh mẽ của cá voi xanh, tàu săn cá voi đã bị kéo chạy suốt 8 tiếng đồng hồ với quãng đường vượt hơn 70 km. Từ đó có thể thấy sức mạnh của cá voi xanh đáng sợ đến mức nào. Top 2, bọ hung. Dù côn trùng có kích thước nhỏ bé, trông có vẻ rất mong manh, nhưng trong cơ thể nhỏ bé đó lại ẩn chứa sức mạnh đáng kinh ngạc. Lấy ví dụ như loài kiến, chúng có thể kéo được vật nặng gấp 100 lần trọng lượng cơ thể và dễ dàng nâng được vật nặng gấp 50 lần trọng lượng. Nếu sức mạnh đó được trao cho con người, thì khó có thể tưởng tượng được việc nâng vật nặng gấp 50 lần trọng lượng cơ thể sẽ ra sao. Tuy nhiên, đỉnh cao của tỷ lệ
giữa kích thước, trọng lượng và sức mạnh thực ra không thuộc về loài kiến, mà loài bọ hung mới là loài vượt trội trong lĩnh vực này. Sức mạnh của chúng vượt xa loài kiến. Các nhà sinh vật học đã phát hiện rằng trên bộ xương ngoài cứng chắc của bọ hung có các bó cơ phát triển, dù trọng lượng chỉ có 20 gram, nhưng chúng có thể dễ dàng nâng được 17.000 gram, tương đương gấp 850 lần trọng lượng cơ thể. Điều này có nghĩa là nếu con người có sức mạnh tương tự thì có thể dễ dàng nâng được một chiếc xe tăng nặng 55 tấn, hoặc di chuyển 30 chiếc ô tô cùng lúc, thậm chí kéo được 9 con voi đực trưởng thành. Về sức mạnh mà nói, những siêu anh hùng trong phim cũng không thể sánh được với mức này. Top 1, bọ phân. Khi nhắc đến cái tên này, chúng ta đều cảm thấy quen thuộc. Điều đầu tiên nghĩ đến là những con bọ chăm chỉ lăn các quả phân, khắp nơi tìm kiếm phân để đẩy về tổ. Chúng được gọi là người quét dọn của trái đất bọ phân. Hãy tưởng tượng những con bọ lớn có thể thải phân đến 12 lần mỗi ngày. Tốc độ thải phân của chúng còn đáng kinh ngạc hơn cả thác Victoria. Nếu trái đất không bị ngập trong phân thì đó là nhờ công lao của bọ phân. Nếu nói rằng loài kiến và bọ phân có thể nâng được vật nặng hơn cơ thể mình hàng chục, thậm chí cả trăm lần so với bọ phân thì chẳng khác nào múa rìu qua mắt thợ. Đúng là hơi quá sức. Những viên phân mà chúng ta thường thấy, dù có vẻ rất nhỏ trong mắt chúng ta, nhưng so với cơ thể dài chỉ từ 1 đến 2 cm của chúng thì đó là một khối lượng khổng lồ. Tuy vậy, chúng vẫn có thể đẩy những viên phân nặng hơn bản thân đến hơn 1.000 lần. Điều này không khác gì một người nặng chưa đến 75 kg nâng được vật nặng 80 tấn, hoặc một người kéo được 29 con voi và 6 chiếc xe buýt 2 tầng. May mắn thay, bọ hung chỉ nặng khoảng 2 gram. Bạn cảm thấy như thế nào về 10 loài động vật trên? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé.